Phật giáo không chỉ là một tôn giáo lớn của thế giới, mà còn là một phần không thể tách rời của lịch sử Việt Nam. Suốt hơn 2000 năm tồn tại trên đất Việt, Phật giáo đã hòa vào đời sống tinh thần của người dân, bước vào chính trường và để lại dấu ấn sâu đậm trong tư tưởng trị quốc của các triều đại Việt Nam cổ trung đại. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhìn lại hành trình thăng trầm của Phật giáo Việt Nam thời cổ trung đại, nhằm để thấy rõ sức mạnh lịch sử của một tôn giáo từng giữ vai trò trụ cột tinh thần của cả một quốc gia. Và vì sao tôn giáo này từng có sức ảnh hưởng mạnh mẽ vào giai đoạn đó đến như vậy và vẫn tiếp tục đến tận ngày nay. Muốn nghiên cứu về nguồn gốc của Phật giáo tại Việt Nam, đầu tiên ta phải tìm hiểu cách truyền bá Phật giáo ra thế giới, bắt đầu từ Ấn Độ, nơi khởi thủy của tôn giáo này. Theo một vài học giả, sự truyền bá ấy được thực hiện cùng lúc theo hai đường bộ và thủy. Đạo Phật đã gián tiếp theo những đoàn khách buôn qua ngả đường lục địa mà đi vào Trung Á, Mông Cổ, Tây Tạng và Trung Hoa, từ Trung Hoa chuyển sang Nhật Bản qua Triều Tiên. Còn ngã đường thủy đi ngang qua Sri Lanka và đảo Java, bành trướng trực tiếp vào quần đảo Indonesia, sau đó tiến vào vùng biển Hoa Nam. Việt Nam là một quốc gia nằm giữa ngã đường giao thương của Indonesia và vùng Hoa Nam từ trên biển lẫn trên bộ. Thế đạo Phật sẽ du nhập vào Việt Nam ra sao? Có một giả thuyết đến từ nhà Hán học nổi tiếng người Pháp, Edouard Chavannes. Ông cho rằng đạo Phật truyền vào Việt Nam từ Trung Hoa trong thời Bắc thuộc, sau khi Trung Hoa đã chịu ảnh hưởng của đạo. Do sự phản ứng tự nhiên mà sự kiện đã xảy ra là Trung Hoa đã tận tình góp sức vào sự truyền bá đạo này. Những nơi mà Hán văn xâm nhập đến, nghĩa là từ phía Hoa Nam đến An Nam và hướng Bắc tận đến Cao Ly, là nơi ấy Phật giáo lan đến. Tuy vậy, theo nhà sử học Trần Văn Giáp, ông lại cho rằng vào thời Bắc thuộc, đạo Phật được du nhập đồng thời từ cả Ấn Độ và Trung Hoa. Ông cho rằng sự hiện diện của người ngoại quốc tại Bắc Kỳ vào khoảng giữa thế kỷ thứ 3 được ghi lại trong một tác phẩm Hán văn ở thế kỷ 4 do Ngô Chi viết. Đoạn ấy mô tả Sĩ Nhiếp, mà hết thảy anh em đều làm quan ở Giao Châu, là một thái thú có thế lực ở một châu rộng 10.000 dặm. Uy quyền và sự kính trọng đối với ông thật là vô cùng. Mỗi khi ông ra đi, người ta nghe tiếng khánh tiếng chiêng vang dậy, đoàn hô về thật oai nghi. Họ đi theo nhịp tiếng còi, tiếng sáo, xe ngựa đầy đường, có bọn người hồ thắp hương đi theo hai bên xe, từng đoàn 10 người. Qua thông tin trên, theo nhà sử học Trần Văn Giáp, vào những năm đầu công nguyên, người Trung Hoa dùng chữ dựa hồ để chỉ những giống dân còn Manji tại miền Trung Á và Ấn Độ. Mãi cho đến sau, khi cuộc chiêm bái của Huyền Trang và Nghĩa Tịnh tới Ấn Độ, mới đem lại cho Trung Hoa một vài hiểu biết về Ấn Độ, chữ hồ sau mới chuyển sang dùng để nói các dân tộc miền Bắc Trung Hoa. Do đó mà, hồ nhân hay người hồ ở đoạn trên, ông Trần Văn Giáp cho rằng nếu không phải là những người theo đạo Phật ở Ấn hay ở Trung Á thì ít ra cũng là những thương gia của hai xứ này có hiệu buôn ở Giao Châu. Để nói về sự du nhập Phật giáo thời Bắc thuộc nở rộ ra sao, quốc sư thời nhà Lý là Thông Biện đã có thuật lại trong buổi nói chuyện với linh nhân Hoàng Thái hậu Ỷ Lan. Một mẫu đối thoại giữa pháp sư Đàm Thiên và vua Tùy Cao Tổ có chi tiết, xứ Giao Châu có đường thông sang Thiên Trúc. Khi mà Phật pháp truyền vào Trung Hoa, chưa đến Giang Đông, thì người ta đã lập trên 20 chế đa, tức linh miếu hay tháp thờ Xá Lợi, tại xứ Luy Lâu, nay thuộc tỉnh Bắc Ninh rồi. Người ta còn kể có hơn 500 tăng sĩ đọc tụng theo được 15 bộ kinh. Do đó mà người ta nói rằng giáo pháp được truyền đến Giao Châu trước Giang Đông là vì vậy. Qua đoạn này ta có thể thấy, khác với quan điểm của Chavannes, pháp sư Đàm Thiên, một nhà sư cổ đại của Trung Quốc, ngoài việc ấn tượng sự phát triển Phật giáo tại Giao Châu, ông lại có nhận định Giao Châu mới là nơi tiếp nhận Phật giáo trước vùng Trung Nguyên. Dưới sự chứng thực của pháp sư Đàm Thiên, ta sẽ có nhận định bổ sung rằng vì ở ngay vị trí nằm giữa giao thương của Ấn Độ và Trung Quốc, Việt Nam là nơi dừng chân của không ít tàu buôn Ấn Độ và Đông Nam Á, tạo điều kiện cho các nhà sư Ấn Độ tiếp cận và truyền bá sớm Phật giáo vào Việt Nam trước khi nó đổ bộ tới Trung Quốc. Chúng ta sẽ có hai câu chuyện nhằm xác thực chuyện này. Câu chuyện đầu tiên thì rất quen thuộc với nhiều người Việt, đó là câu chuyện về Trừ Đồng Tử. Dưới thời vua Hùng, tại thôn Trừ Xá ở nước Văn Lang, có hai cha con, người cha tên Trừ Cù Vân, con là Trừ Đồng Tử, do nhà cháy mà mất sạch tài sản, chỉ còn mỗi một chiếc khố phải thay nhau mà mặc. Lúc người cha lâm chung, ông gọi con lại bảo rằng hãy giữ chiếc khố lại cho bản thân, nhưng thương cha không muốn ông mất không mang theo gì, nên Trừ Đồng Tử liệm khố theo cha, còn bản thân mình thì chịu cảnh trần truồng khổ sở, kiếm sống bằng cách ban đêm câu cá, ban ngày dầm nửa người dưới nước, đến gần thuyền bán cá hoặc xin ăn. Lúc ấy, vua Hùng có cô con gái tên Tiên Dung, đã đến tuổi cập kê, chỉ thích ngao du sơn thủy, không chịu lấy chồng. Một hôm, thuyền rồng của Tiên Dung đến thăm thôn Trừ Xá, nghe tiếng chuông trống, đàn sáo, người hầu tấp nập, Trừ Đồng Tử hoảng sợ vội vùi mình vào cát lẩn tránh. Thuyền ghé vào bờ, Tiên Dung dạo chơi rồi sai người quây màn ở bụi lau để tắm, ngờ đâu đúng ngay chỗ của Trừ Đồng Tử. Nước xối dần để lộ thân hình Trừ Đồng Tử dưới cát. Tiên Dung kinh ngạc bèn hỏi han sự tình, thấy chàng hiếu thảo, bản tính thật thà, khôi ngô cường tráng, thú vị hiếm có, tâm sinh ý yêu thích, nghĩ ngợi rồi xin được cùng nên duyên vợ chồng. Hùng Vương nghe chuyện thì giận dữ vô cùng, không cho Tiên Dung về cung. Nàng biết vậy nên cùng chồng ở lại mở sạp ở chợ trên phố mà buôn bán, làm ăn. Nhờ chăm chỉ làm ăn mà trở nên giàu có. Một hôm, có người bày cho cách ra ngoài buôn bán nhiều lãi, Tiên Dung khuyên chồng nghe theo, Trừ Đồng Tử bèn theo khách buôn đi khắp ngược xuôi. Một hôm qua ngọn núi giữa biển tên là Quỳnh Viên, nay là núi Nam Giới thuộc Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, Trừ Đồng Tử trèo lên núi và gặp một tăng sĩ tên Phật Quang. Trừ Đồng Tử bèn giao tiền cho khách buôn đi mua hàng, còn mình thì ở lại học phép thuật. Sau thuyền quay lại đón, Phật Quang tặng Trừ Đồng Tử một cây gậy và một chiếc nón lá, dụ rằng đây là vật thần thông. Về nhà, Trừ Đồng Tử truyền mọi sự lại cho vợ.
Tiên Dung giác ngộ bèn bỏ việc buôn bán, cùng chồng Chu Du tìm thầy học đạo. Một hôm tối trời, đã mệt mà không có hàng quán ven đường, hai vợ chồng dừng lại cắm gậy úp nón lên trên cùng nghỉ. Bỗng nửa đêm, chỗ đó nổi dậy thành quách, cung vàng điện ngọc, người hầu lính tráng, văn võ bá quan lẫn tiên đồng ngọc nữ đều sẵn sàng để hầu hạ. Sáng hôm sau, dân chúng quanh vùng kinh ngạc bèn đến xin làm bầy tôi. Nghe tin, vua Hùng cho là có ý tạo phản, vội xuất binh đi đánh. Quân nhà vua đến nơi, đóng quân ở bãi cát cách đó một con sông. Đến nửa đêm bỗng nhiên bão to gió lớn nổi lên, thành trì, cung điện và cả bầy tôi của Tiên Dung và Trừ Đồng Tử phút chốc bay lên trời. Chỗ nền đất cũ bỗng sụp xuống thành một cái đầm rất lớn. Nhân dân cho đó là điều linh dị bèn lập miếu thờ, 4 mùa cúng tế và gọi đầm đó là đầm Nhất Dạ Trạch, tức đầm một đêm. Trong sách đạo giáo nguyên lưu của tác giả An Thiền thế kỷ 19, Tiên Dung và Trừ Đồng Tử làm ăn buôn bán uy tín nên khách buôn nước ngoài kéo đến Văn Lang tấp nập. Trừ Đồng Tử vì muốn thăm thú bên ngoài, xin vợ cho mình đi theo một tàu buôn nước ngoài ra khỏi xứ du hành ngoài biển. Đến Quỳnh Viên, có một túp lều, Trừ Đồng Tử viếng lều, gặp một nhà sư người Ấn Độ, nghe sư giảng đạo mà Trừ Đồng Tử đã lưu lại học đạo, tự nguyện theo đạo Phật, về giảng đạo lại cho Tiên Dung. Dù sao, đây chỉ là một quan điểm cá nhân của tác giả An Thiền. Tuy nhiên, câu chuyện này đã cung cấp cho ta thêm một mấu chốt, đó là chúng ta du nhập Phật giáo trực tiếp từ Ấn Độ, thông qua giao lưu trên biển. Vậy nên, bây giờ, ta sẽ bắt đầu thêm câu chuyện thứ hai. Có một vị tăng tên là Maha Kỳ Vực, tức Mahajivaka, có thể được xem là ví dụ của du nhập Phật giáo từ đường biển của Ấn Độ vào Việt Nam. Ngài là một nhà sư người Ấn Độ, đến Phù Nam bằng một tàu buôn rồi dọc theo bờ biển mà đến Giao Châu và Quảng Châu. Trong Cao Tăng truyện có chép, ngài đến Giao Châu dùng nhiều phép lạ như vượt sông không cần đò, chữa bệnh cho người nguy kịch, đoán việc sắp xảy ra trong tương lai khiến dân chúng trong vùng rất khâm phục. Trong thời gian du hành tại Giao Châu, ngài Maha Kỳ Vực có dẫn theo một đệ tử tên là Khâu Đà La. Hai sư trò có đến Luy Lâu, gặp một Phật tử tại gia tên Tu Định tại đây cung thỉnh họ ở lại tá túc. Ngài Kỳ Vực từ chối và tiếp tục đi về phương Đông. Học trò ngài là Khâu Đà La khấn ngài tạ biệt, nhận lời về nhà Tu Định. Nơi đây, sư tu khổ hạnh, nhịn ăn trong nhiều ngày. Tu Định rất tôn kính và ngưỡng mộ. Một tháng sau, Khâu Đà La cũng muốn ngỏ ý ra đi. Tu Định làm lễ đầu dập sát đất, phát nguyện làm đệ tử. Ngài Khâu Đà La cảm động mà đành ở lại. Về sau, ngài an nhiên mà tịch tại Luy Lâu. Mọi người nghe ở phía tây có âm thanh vang dội nên cùng tìm đến. Cuối cùng, họ tìm thấy một quyển kinh dưới tàng cây lớn, nơi Khâu Đà La thường đứng tụng kinh. Có một điều đặc biệt, Khâu Đà La cũng là một nhà sư có nguyên quán ở phía Tây Ấn Độ. Ông thuộc dòng dõi chính thống Bà La Môn. Sau khi học được những bí truyền của khoa ma thuật, ông sống trong hang cốc hay hốc cây, du hành nhiều nơi và đến đâu cũng làm nhiều phép lạ. Ông đến Giao Châu một lượt với ngài Maha Kỳ Vực. Khác với câu chuyện của Trừ Đồng Tử, đây là một câu chuyện xác thực được ghi chép từ nhiều nguồn cả ở Việt Nam và Trung Quốc. Nếu Trừ Đồng Tử là một truyền thuyết thời vua Hùng, nhằm muốn kể lại cho con cháu về sự du nhập Phật giáo bằng đường biển của người Ấn Độ, thì câu chuyện của Maha Kỳ Vực và Khâu Đà La như là sự chứng thực chính xác về sự kiện này. Trong suốt thời Bắc thuộc, Phật giáo phát triển tại Giao Châu rất mạnh. Theo các tài liệu cổ được tập hợp trong Thiền Uyển Tập Anh và những khảo cứu của Trần Văn Giáp, Phật giáo đã xuất hiện ở Giao Châu rất sớm, thậm chí sớm hơn nhiều vùng của Trung Hoa. Trung tâm quan trọng nhất khi ấy là Luy Lâu. Như trong phần 1, nhắc tới mẫu đối thoại giữa Pháp sư Đàm Thiên và vua Tùy Cao Tổ, ghi nhận có hơn 20 bảo tháp, trên 500 tăng sĩ và ít nhất 15 bộ kinh được tụng đọc. Điều đó cho thấy Phật giáo ở Giao Châu thời Bắc thuộc không phải là hiện tượng bên lề, mà là một trung tâm sinh hoạt tôn giáo thực sự. Cũng có sự ghi nhận sự xuất hiện của Thiền Tông vào Giao Châu. Thiền Tông được Thiền sư Bồ Đề Đạt Ma truyền sang Trung Quốc vào đầu thế kỷ thứ 6. Theo các nhà nghiên cứu Phật giáo, Thiền Tông ngay sau đó không lâu cũng được truyền sang Việt Nam với dấu ấn của dòng Thiền Tỳ Ni Đa Lưu Trì. Sư vốn là người Ấn Độ, qua Trung Quốc đắc pháp với Tam Tổ Tăng Sán rồi đến Việt Nam vào năm 580, tu tại chùa Pháp Vân hay chùa Dâu, thuộc huyện Thuận Thành tỉnh Bắc Ninh và truyền cho tổ thứ hai là Pháp Hiền. Dòng thiền này truyền được đến 19 thế hệ. Nhưng giai đoạn này là thời Bắc thuộc, Phật giáo không phải lúc nào cũng được ưu đãi. Suy cho cùng, Phật giáo lúc đó tồn tại trong một môi trường chính trị xa lạ, nơi nho giáo được dùng làm công cụ cai trị, còn đạo giáo phục vụ tín ngưỡng và thuật số. Tuy nhiên, chính vì không gắn trực tiếp với quyền lực thống trị, nên trong khi bộ máy cai trị phương Bắc tìm cách áp đặt luật lệ, thuế khóa và văn hóa Hán, khiến người dân trở nên bất mãn và phản kháng chính quyền, thì Phật giáo lại đi vào đời sống người Việt một cách mềm mại. Chùa chiền trở thành nơi nương tựa tinh thần, tăng sĩ trở thành người giảng đạo, chữa bệnh, an ủi và giáo hóa dân chúng. Phật giáo vì thế không đối đầu trực diện với chính quyền đô hộ, nhưng lại giữ gìn một không gian tinh thần riêng của người bản địa. Nhiều nhân vật quan trọng đã xuất hiện trong giai đoạn này đã góp công hệ thống bản địa hóa kiến thức giáo lý của Phật pháp. Ta có đầu tiên là Khương Tăng Hội, một cao tăng gốc Iran đã hoạt động tại Giao Châu vào thế kỷ thứ 3 sau công nguyên, tại Luy Lâu. Ông được xem là người đặt nền móng cho Phật học có hệ thống giảng dạy và luân lý khoa học ở Giao Châu. Các hệ thống giáo lý đạo Phật mà ông xây dựng từ Giao Châu đã được chuyển sang Đông Ngô. Thậm chí, về sau, nó còn có ảnh hưởng trực tiếp đến sự hình thành Phật giáo Giang Nam của Trung Hoa. Tiếp theo, đó là Mâu Tử, một đạo gia tu hạnh người Thương Ngô, sang Giao Châu cùng mẹ để tránh nạn chiến tranh thời Tam Quốc, thế kỷ thứ 2 sau công nguyên. Hai mẹ con ông chuyển sang sống ở Luy Lâu và ông chọn một ngọn núi tại đây để tu tiên nhằm cầu sự bất tử. Nhưng sau khi mẹ ông tạ thế, ông dao động sự vô thường của đạo Phật và không còn tu tiên nữa.
Ông cố gắng chấp trì theo Phật pháp, vì việc này ông bị các đạo sư chất vấn, cho rằng ông ta đã phản bội đạo giáo. Và đó là lúc ông đã viết tác phẩm Lý Hoặc Luận. Đây là một tác phẩm mà Mâu Tử dùng chính lập luận của đạo giáo để biện hộ cho Phật giáo và niềm tin theo Phật pháp của ông trước sự công kích của Nho gia và Đạo gia. Điều này cho thấy, vào thời Bắc thuộc, Phật giáo khi ấy đã có nổi lên những cuộc tranh luận phản biện một cách chủ động trước sự phản biện của các tôn giáo khác. Về sau, Phật giáo thời Bắc thuộc cũng trải qua những giai đoạn suy giảm, khi chính quyền đô hộ siết chặt kiểm soát và Nho giáo được đẩy mạnh trong bộ máy hành chính. Phật giáo bị hạn chế, xem nhẹ hoặc kiểm soát, một số tăng sĩ bị buộc phải lệ thuộc vào chính quyền, chùa chiền chịu sự giám sát gắt gao. Nhưng đáng chú ý là Phật giáo vẫn không bị xóa sổ. Trái lại, mỗi khi chính quyền đô hộ có suy yếu, chiến tranh hoặc khủng hoảng xảy ra, Phật giáo lại hồi sinh mạnh mẽ trong dân gian và có sự tín nhiệm từ chính quyền kế tục. Sau khi chấm dứt hơn 1000 năm Bắc thuộc, Phật giáo đã trở thành một chỗ dựa tinh thần vững chắc trong tín ngưỡng người Việt. Nó không còn như một tôn giáo ngoại lai trong các thế kỷ trước. Điều này nhờ việc Phật giáo trong suốt thời Bắc thuộc đã tích lũy đủ chiều sâu tư tưởng, kinh nghiệm tổ chức tăng đoàn và uy tín xã hội để trở thành một nền Phật giáo mang bản sắc riêng trong cộng đồng người Việt. Họ cũng thành công xây dựng một mạng lưới chùa chiền, tăng đoàn và cộng đồng tín đồ tương đối ổn định, có tính truyền thừa, có kỳ cương tu học, có mối liên kết lẫn nhau giữa các đô thị lớn như Luy Lâu, Hoa Lư, Đại La và Ái Châu. Cho nên, trong giai đoạn Ngô, Đinh, Tiền Lê, Phật giáo với nền tảng sẵn có như vậy, nên ngay lập tức đã trở thành một vị trí đặc biệt trong đời sống chính trị và xã hội Đại cổ Việt buổi đầu. Điều này là do nền độc lập vừa được khôi phục, nhà nước còn ở trạng thái sơ khai, bộ máy hành chính chưa hoàn chỉnh, luật pháp chưa hệ thống hóa, trong khi Phật giáo thì nổi lên như một thế lực tinh thần và trí thức ổn định nhất mà triều đình có thể dựa vào. Dù lúc này Nho giáo đang được các nhà chính trị sử dụng để trị nước. Trong giai đoạn cực thịnh này, nhiều tông phái đã quyết định không còn tập trung tại Luy Lâu nữa. Các tông phái lớn được sự ưu ái của chính quyền đương thời, được cho phép đi lại tự do, đã tổ chức các tăng đoàn nhỏ đi khắp nơi truyền giáo, biến mọi ngóc ngách tại Đại cổ Việt thành căn cứ địa của riêng họ. Các nhà sư trẻ nhiệt huyết đã trở thành các thầy giảng trí thức quan trọng của người địa phương. Nhưng vì sao đạo Phật vốn đang tập trung nơi thành thị có nhiều quyền lợi, nay các nhà sư phải đi ra ngoài dân gian truyền giáo? Một phần lý do cũng đến từ Phật giáo đã trên đỉnh cao phát triển. Nó dẫn đến cách tu hành của họ bây giờ quá cao siêu, khó thu hút tín đồ như ngày xưa. Mấy tín đồ tại gia tại kinh thành đã không còn hứng thú với Phật pháp cao siêu của họ nữa. Nếu muốn thành Phật mà phải thông thạo Phật pháp cao siêu đến thế, thì thật sự không có mấy người có năng lực làm được. Nên đó là lý do các tông phái mới phải tìm không gian truyền giáo mới và tìm ra giải pháp truyền giáo mới sao cho phù hợp với tín đồ, bằng cách giảng pháp cho giới bình dân. Kết quả, trong hành trình đó, Thiền Tông và Tịnh Độ Tông đã đưa ra các cách tu hành đơn giản hơn như sống tận tâm hơn trong đời sống hoặc chỉ cần niệm A Di Đà Phật để có thêm hiệu lực vào Tây phương cực lạc, cho nên tồn tại lâu dài và đông Phật tử tham gia hơn. Về mặt truyền thừa trong giai đoạn này, phái Thiền Tông là có sự phát triển mạnh mẽ. Ngoài dòng thiền tín Ni Đa Lưu Chi, còn xuất hiện thêm dòng thiền của Vô Ngôn Thông và Thảo Đường. Dòng thiền tu thứ hai do Vô Ngôn Thông, người Trung Quốc lập ra vào năm 820, tu tại chùa Kiến Sơ, thuộc xã Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội. Dòng thiền này truyền được đến 17 đời. Dòng thiền thứ ba do Thảo Đường, người Trung Hoa, vốn là tù binh bị bắt tại Champa và được vua Lý Thánh Tông phóng thích cho hoàng đạo tại chùa Khai Quốc vào năm 1069. Dòng thiền này truyền được đến 6 đời. Lúc này, những ngôi chùa tại các làng xã được lập nên, thậm chí quy mô rất lớn do nguồn đóng góp địa phương lớn hơn so với thành thị và bất động sản rẻ hơn nhiều. Do đó, các nhà sư đã trở thành những ông chủ lớn, có nguồn tài chính dồi dào với đông đảo tín đồ cúng dường. Họ trở thành nguồn tiền tài trợ cho các lãnh chúa địa phương để đổi lấy sự bảo vệ cho các nhà chùa. Bản thân nhiều nhà sư cũng được mời vào phủ của các lãnh chúa này để bàn luận chính sự, thậm chí cả huyền mưu diệu kế, đối nhân xử thế, bởi kiến thức họ quá thâm sâu, ít ra là giỏi giang hơn so với những lãnh chúa chỉ biết đánh trận, ít khi đụng tới sách vở, hoặc các nho gia của họ không đủ kiến thức thâm sâu như các nhà sư. Ta sẽ có đơn cử cho trường hợp này là thiền sư Khung Việt, hay tên khác Ngô Trân Lưu. Theo sách Phả hệ họ Ngô Việt Nam, ông là con cả của thiên sách vương Ngô Xương Ngọc và là anh của sứ quân Ngô Xương Xí. Năm 944, Ngô Quyền mất, đáng lý con trai trưởng là Ngô Xương Ngọc phải được thừa kế, nhưng người con của Dương Đình Nghệ là Dương Tam Kha tranh ngôi, truy lùng tàn hại người họ Ngô. Ngô Trân Lưu phải tìm vào cửa chùa lánh nạn vào lúc tai ương đó. Ngài quy y Phật pháp, lấy tên Khung Việt. Sau này nổi lên loạn 12 sứ quân, Đinh Bộ Lĩnh đánh dẹp, lên ngôi xưng Đại Thắng Minh Hoàng đế, tức Đinh Tiên Hoàng, thì thiền sư Khung Việt lúc này cũng đã thành một thánh tăng nổi tiếng có nhiều phép lạ. Thuộc đời thứ tư của dòng thiền Vô Ngôn Thông. Năm 969, Đinh Tiên Hoàng mời sư đến, thầy sư đối đáp hiệp chỉ, bèn phong cho Khung Việt làm tăng thống. Các nhà khảo cổ học cho biết năm 1963, tại vùng đất Hoa Lư đã tìm được gần 20 tràng kinh hình bát giác cao từ 50 đến 80 cm. Theo những dòng chữ ghi trên tràng kinh thì năm Quý Dậu, tức năm 973, Nam Việt Vương Đinh Khuông Liễn đã cho dựng 100 tràng kinh. Vào năm 1987, một số tràng kinh khác cũng được phát hiện tại khu di tích cố đô Hoa Lư. Căn cứ thông tin trên số tràng kinh mới được tìm thấy cho biết năm 979, Đinh Khuông Liễn lại dựng 100 tràng kinh nữa. Những tràng kinh này có sự tham mưu đến từ thiền sư Khung Việt. Theo ông Trần Văn Giáp, ở chi tiết này, nó phản ánh thực tế rằng tăng sĩ lúc này như thiền sư Khung Việt đã giữ vai trò cố vấn tinh thần và chính trị. Phật giáo trở thành nguồn chính danh đạo đức cho vương quyền, trong bối cảnh nho giáo chưa kịp xây dựng một tầng lớp sĩ phu đủ mạnh.
Sang triều Lý, Phật giáo bước vào giai đoạn còn hưng thịnh hơn giai đoạn trước. Cuốn Thiền Uyển Tập Anh thậm chí cũng dành phần lớn để ghi chép sự tích rất nhiều các thiền sư đời Lý, Phật giáo trong triều đại này. Khác với các triều trước, các thiền sư không còn là nhân vật cố vấn phụ trợ, mà giờ đã trở thành trụ cột tư tưởng của quốc gia. Các vua nhà Lý phần lớn đều sùng Phật, nhiều người xuất thân hoặc chịu ảnh hưởng sâu sắc từ môi trường chùa chiền. Dưới sự bảo trợ của nhà nước, việc xây dựng chùa tháp diễn ra rộng khắp, từ kinh đô Thăng Long đến các lộ, phủ, làng xã. Theo nhiều tài liệu, chùa chiền thời Lý không chỉ là nơi thờ phụng, mà còn là trung tâm sinh hoạt xã hội, nơi giảng pháp, dạy học, cứu tế và cố kết cộng đồng. Tăng sĩ giữ vị trí trung gian giữa triều đình và dân chúng. Phật giáo thời kỳ này mang rõ tinh thần nhập thế, không tách rời việc trị quốc và an dân. Nhiều thiền sư được mời tham dự các cuộc bàn luận chính sự, nhưng vẫn giữ vị thế đạo đức, không trực tiếp tranh đoạt quyền lực. Ta có hai ví dụ tiêu biểu là thiền sư Vạn Hạnh và thiền sư Đa Bảo. Đầu tiên là thiền sư Vạn Hạnh. Ông là một trong các tăng sĩ Phật giáo trong buổi đầu lập quốc Đại Cổ Việt, xuất thân người Châu Cổ Pháp, Bắc Ninh, theo dòng thiền tín Ni Đăng lưu trì. Ông làm cố vấn cho vua Lê Đại Hành, đồng thời là người thầy của Lý Công Uẩn, đã hướng dẫn cho vị này lên ngôi, phế vua Lê Long Đĩnh, chấm dứt triều Tiền Lê và triều Lý thành lập. Vì thế mà thiền sư Vạn Hạnh đã có góp công trực tiếp với việc hình thành vương triều Lý. Người thứ hai là thiền sư Đa Bảo, là học trò của thiền sư Khung Việt. Sau khi đắc pháp, sư chỉ một mình một bát, tiêu dao ngoại vật. Sau được chùa Kiến Sơ thỉnh đến tụ tập, bèn đến ở đó. Lý Công Uẩn lúc chưa lên ngôi, có đến viếng chùa Kiến Sơ. Thiền sư Đa Bảo thấy Uẩn tướng tá bất phàm, bèn tiên tri rằng Lý Công Uẩn sẽ lên ngôi vua, lập triều đại mới. Lý Công Uẩn thấy vậy mà cả kinh trách cứ thiền sư rằng nước còn thánh thượng anh minh, trong ngoài yên vui, sao thầy ta lại nói những lời phải tội chu gì này. Thiền sư bảo mệnh trời đã định, người dù muốn trốn cũng chẳng được nào. Giả như lời này mà đúng, thì mong chớ bỏ nhau. Sau này lời tiên tri ứng nghiệm, Lý Công Uẩn lên ngôi vua, đặt niên hiệu Thuận Thiên. Ngài nhớ lời tiên tri của thiền sư Đa Bảo, vô cùng biết ơn, cho trùng tu lại chùa Kiến Sơ, với thiền sư vào cung hỏi bàn chính sự. Ngoài ra, khác với những thiền sư gắn trực tiếp với chính trị triều đình, cũng có những thiền sư không nắm quyền lực nhưng có ảnh hưởng sâu sắc đến đời sống tinh thần cộng đồng. Ta có tiêu biểu là thiền sư Không Lộ và thiền sư Giác Hải. Thiền sư Không Lộ, ông là người tại làng Lại Trì, phủ Kiến Xương, nay thuộc tỉnh Thái Bình. Ông xuất thân làm nghề chài lưới, nhưng giỏi văn chương và mộ đạo Phật. Không Lộ vừa được coi là thiền sư thuộc dòng thiền Vô Ngôn Thông, vừa được cho là thuộc thiền phái Thảo Đường. Cuộc đời thiền sư được dân gian thuật lại có cốt cách bình dị, sống gần gũi với đời sống thường dân, được dân chúng kính trọng như bậc chân tu, theo hạnh đầu đà, lấy khổ hạnh và thanh tịnh làm gốc. Ngài không tìm cầu danh lợi, không tham dự trực tiếp vào chính sự, nhưng tiếng tăm lan rộng khắp xã hội, từ làng quê cho tới kinh thành. Tiếp theo là thiền sư Giác Hải. Ông tên Húy Quốc Y, người phủ Hải Thanh, nay thuộc tỉnh Nam Định. Ông làm nghề đánh cá, tới tuổi 25 thì cạo tóc đi tù. Thiền sư Giác Hải nổi bật bởi đức tu và khả năng cảm ứng, thường được mời tham dự những nghi lễ quan trọng nhằm cầu an cho quốc gia, trấn an xã hội trong những thời điểm biến động. Trong các ghi chép, hình ảnh thiền sư Giác Hải gắn liền với những sự việc linh nghiệm, thể hiện niềm tin của xã hội đương thời vào sức mạnh tinh thần của Phật pháp. Tới triều Trần, Phật giáo tuy không còn giữ vị trí độc tôn như dưới thời Lý, nhưng vẫn là một lực lượng tư tưởng có ảnh hưởng sâu sắc đến vận mệnh quốc gia. Khác với sự hưng thịnh mang tính bao trùm và ổn định của thời Lý, Phật giáo thời Trần vận động trong một bối cảnh lịch sử đầy biến động, chiến tranh liên miên, hiểm họa ngoại xâm và yêu cầu sinh tử của việc bảo vệ nền độc lập Đại Việt trước các cuộc xâm lược của đế quốc Nguyên Mông. Đỉnh cao của xu hướng này là sự xuất hiện của thiền phái Trúc Lâm, do nhà vua Trần Nhân Tông sáng lập. Việc một hoàng đế từng 2 lần lãnh đạo kháng chiến chống Nguyên, Mông, sau đó nhường ngôi, xuất gia và trở thành tổ sư của một dòng thiền, là hiện tượng chưa từng có trong lịch sử khu vực. Trúc Lâm cũng là thiền phái được tổng hợp các dòng thiền của Trung Hoa và Ấn Độ trước đó, đồng thời cũng không đi theo con đường thoát ly, mà chuyển sang một hướng mới tu hành gắn liền với đời sống và vận mệnh quốc gia. Ngoài ra, khác với nhiều dòng thiền trước, Trúc Lâm chủ trương tu ngay trong đời, coi việc làm tròn bổn phận với gia đình, xã hội và đất nước cũng là một cách hành đạo. Tuy nhiên, từ cuối thời Trần, khi bộ máy nhà nước ngày càng hoàn chỉnh, Nho giáo dần được lựa chọn làm hệ tư tưởng quản lý. Phật giáo vì thế rút dần khỏi trung tâm quyền lực chính trị, nhưng điều này không đồng nghĩa với suy vong. Nhưng đến đời nhà Hậu Lê thì Nho giáo được coi là quốc giáo và Phật giáo đi vào giai đoạn suy thoái, chỉ còn trong đời sống tín ngưỡng dân gian. Nhìn lại toàn bộ tiến trình từ khi Phật giáo du nhập vào Việt Nam, phát triển trong thời Bắc thuộc, vươn lên mạnh mẽ ở giai đoạn tự chủ và đạt đỉnh cao dưới các triều Lý Trần, có thể thấy rằng Phật giáo không chỉ tồn tại song hành với lịch sử, mà đã thực sự chi phối đời sống tinh thần và tư tưởng chính trị của người Việt trong suốt thời cổ trung đại. Khi đất nước còn bị đô hộ, Phật giáo là không gian tinh thần giúp người Việt gìn giữ bản sắc và lòng tự tôn. Khi quốc gia vừa giành lại độc lập, Phật giáo trở thành lực lượng trí thức và đạo đức quan trọng nhất để ổn định xã hội và hợp thức hóa vương quyền. Và khi Đại Việt bước vào thời kỳ giữ nước cam go, Phật giáo lại chuyển hóa thành một triết lý nhập thế, gắn chặt với vận mệnh dân tộc. Sự rút lui của Phật giáo khỏi trung tâm quyền lực chính trị từ cuối thời Trần không phải là dấu hiệu suy tàn, mà là kết quả tự nhiên của sự vận động lịch sử. Khi nhà nước phong kiến đã đủ mạnh, bộ máy hành chính hoàn chỉnh, thì vai trò quản lý xã hội được chuyển sang Nho giáo. Phật giáo vì thế trở về đúng vị trí bền vững nhất của mình, nền tảng tinh thần, đạo đức và văn hóa của xã hội. Từ đó về sau, dù không còn giữ vị trí trụ cột chính trị, Phật giáo vẫn tiếp tục tồn tại sâu rộng trong làng xã, trong tín ngưỡng dân gian,
trong lối sống và tư duy của người Việt. Chính vì vậy, khi nói đến lịch sử Việt Nam thời cổ trung đại, không thể tách rời Phật giáo ra khỏi quá trình hình thành và phát triển của quốc gia. Phật giáo đã không chỉ ảnh hưởng đến Việt Nam, mà trong nhiều thời điểm then chốt đã góp phần định hình cách người Việt trị nước, giữ nước và nhìn nhận chính mình. Đó là lý do vì sao, dù trải qua bao biến động lịch sử, dấu ấn của Phật giáo vẫn còn hiện diện rõ ràng trong đời sống tinh thần Việt Nam cho đến tận ngày nay.